Trên đại dương mênh mông, những hòn đảo biệt lập là nơi thời gian dường như ngưng động và sự sống tiến hóa theo những cách kỳ diệu. Hãy cùng tôi khám phá 7 hòn đảo đặc biệt nhất hành tinh, nơi mọi dấu vết đều kể một câu chuyện kỳ bí về trái đất. Cách bờ biển Ecuador gần 1.000 cây số, giữa đại dương mênh mông, quần đảo Galapagos nổi lên như một viên ngọc quý của tự nhiên. Nơi đây không chỉ là một điểm đến xa xôi, mà còn là một thế giới hoàn toàn khác biệt, nơi thời gian dường như trôi chậm lại và mọi hòn đảo đều ẩn chứa những câu chuyện kỳ diệu về sự sống. Galapagos là nơi mà thiên nhiên đã tự do thử nghiệm, sáng tạo ra những sinh vật độc đáo không nơi nào khác có được. Galapagos là chiếc nôi của thuyết tiến hóa, nơi Charles Darwin từng đặt chân đến vào năm 1835. Chính tại đây, ông đã quan sát những loài động vật kỳ lạ, từ đó nảy sinh ý tưởng về chọn lọc tự nhiên, một trong những phát hiện vĩ đại nhất của nhân loại. Những ngọn núi lửa cổ xưa, những bãi biển hoang sơ và hệ động thực vật phong phú đã biến Galapagos thành phòng thí nghiệm sống của tự nhiên, nơi mọi quy luật tiến hóa đều được phơi bày rõ nét. Trên đảo, rùa khổng lồ Galapagos là biểu tượng cho sự bền bỉ của sự sống. Mỗi cá thể mang trong mình một phần lịch sử của đảo. Những chú rùa này có thể sống hơn 100 năm, chậm rãi di chuyển qua những vùng đất đá núi lửa, như những người gác cổng thầm lặng của thời gian. Chúng đã chứng kiến biết bao biến động của tự nhiên, từ những đợt phun trào núi lửa đến sự thay đổi của khí hậu, và vẫn kiên cường tồn tại qua hàng thế kỷ. Mỗi cá thể rùa đều có hình dáng mai khác nhau, phản ánh môi trường sống đặc trưng của từng đảo, một minh chứng sống động cho sự thích nghi và tiến hóa. Chim cánh cụt Galapagos, loài duy nhất sống ở xích đảo, đã thích nghi với nhiệt độ ấm áp bằng những hành vi độc đáo. Chúng thường lấn sâu dưới nước để làm mát cơ thể, và chỉ ra ngoài vào những thời điểm mát mẻ trong ngày. Sự tồn tại của chúng là minh chứng cho khả năng thích nghi phi thường của động vật, khi phải đối mặt với điều kiện sống hoàn toàn khác biệt so với đồng loại ở Nam Cực lạnh giá. Những chú chim nhỏ bé này đã biến Galapagos thành ngôi nhà của mình, vượt qua mọi thử thách của khí hậu và môi trường. Chim sẻ Darwin, với hàng chục loài mỏ khác nhau, là minh chứng sống động cho chọn lọc tự nhiên. Mỗi loài chim sẻ lại có hình dáng mở riêng biệt, phù hợp với nguồn thức ăn đặc trưng trên từng đảo, từ hạt cung, côn trùng cho đến hoa quả. Sự đa dạng này không chỉ giúp chúng sinh tồn, mà còn là chìa khóa để Darwin nhận ra rằng các loài có thể thay đổi theo thời gian, thích nghi với môi trường sống mới. Những chú chim nhỏ bé này đã góp phần làm thay đổi cách con người nhìn nhận về sự sống trên trái đất. Dưới mặt nước, sư tử biển, cá mập đầu búa và rắn san hô rực rỡ tạo nên hệ sinh thái biển phong phú. Sư tử biển Galapagos nổi tiếng với sự tò mò và thân thiện, thường bơi lội cùng du khách hoặc nằm phơi nắng trên bãi cát trắng. Cá mập đầu búa, với hình dáng đặc biệt, di chuyển thành từng đàn lớn, tạo nên cảnh tượng ngoạn mục dưới lòng đại dương. Rắn san hô nơi đây là nơi trú ngụ của hàng trăm loài cá, san hô và sinh vật biển quý hiếm, góp phần duy trì sự cân bằng sinh thái cho toàn quần đảo. Sự đa dạng sinh học nơi đây cực kỳ mong manh, chỉ một thay đổi nhỏ cũng có thể ảnh hưởng sâu sắc đến cân bằng sinh thái. Các loài động thực vật bản địa đã tiến hóa trong môi trường biệt lập hàng triệu năm, nên rất dễ bị tổn thương trước sự xâm nhập của loài ngoại lai, biến đổi khí hậu hay tác động của con người. Một loài thực vật mới, một loài động vật lạ, hay chỉ một thay đổi nhỏ về nhiệt độ cũng có thể làm đảo lộn cả hệ sinh thái, đe dọa sự tồn tại của những sinh vật quý hiếm. Galapagos là lời nhắc nhở về trách nhiệm bảo tồn thiên nhiên dành cho mỗi chúng ta. Những biển báo bảo vệ môi trường, những nỗ lực không ngừng của các kiểm lâm và tình nguyện viên là minh chứng cho quyết tâm giữ gìn vẻ đẹp nguyên sơ của quần đảo. Bảo tồn Galapagos không chỉ là bảo vệ một vùng đất, mà còn là gìn giữ kho tàng di sản tiến hóa của nhân loại, để thế hệ mai sau vẫn còn cơ hội chiêm ngưỡng và học hỏi từ thiên nhiên kỳ diệu này. Các nhà khoa học và những người yêu thiên nhiên vẫn không ngừng bảo vệ và khôi phục sự đa dạng của quần đảo này. Họ nghiên cứu từng loài động thực vật, theo dõi sự thay đổi của môi trường và áp dụng các biện pháp phục hồi sinh thái. Những dự án trồng cây, kiểm soát loài ngoại lai và giáo dục cộng đồng đã góp phần quan trọng vào việc duy trì sự cân bằng sinh thái. Nhờ những nỗ lực này, nhiều loài từng đứng trước nguy cơ tuyệt chủng đã dần phục hồi, mang lại hy vọng cho tương lai của Galapagos. Mỗi bước chân trên Galapagos là một chuyến hành trình về quá khứ, hiện tại và cả tương lai của sự sống biệt lập. Du khách không chỉ được chiêm ngưỡng cảnh quan hùng vĩ, mà còn có cơ hội hiểu sâu hơn về mối liên kết giữa con người và thiên nhiên. Mỗi con đường mòn, mọi dấu chân trên cát đều kể lại câu chuyện về sự thích nghi, tiến hóa và hy vọng. Galapagos không chỉ là điểm đến du lịch mà còn là nơi truyền cảm hứng cho những ai yêu thiên nhiên và khao khát khám phá những điều kỳ diệu của thế giới. Tại đây chúng ta bắt đầu cuộc phiêu lưu khám phá những hòn đảo kỳ diệu nhất hành tinh. Mọi chuyến tàu cập bến Galapagos là một lời mời gọi bước vào thế giới của những điều chưa từng biết, nơi mọi giác quan đều được đánh thức bởi vẻ đẹp hoang sơ và sự đa dạng sinh học tuyệt vời. Đặt chân lên bờ, bạn sẽ cảm nhận được sự giao hòa giữa con người và thiên nhiên, giữa quá khứ và hiện tại, giữa những bí ẩn chưa lời giải và khát vọng khám phá không ngừng. Galapagos luôn biết cách làm chúng ta kinh ngạc,
Dù là bình minh rực rỡ trên những vách đá, hay hoàng hôn tím ngắt bên bờ biển, mỗi khoảnh khắc ở đây đều là một phép màu của tự nhiên. Quần đảo này không chỉ là nơi khởi nguồn của những bí ẩn tiến hóa, mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho những ai khao khát hiểu về sự sống và bảo vệ hành tinh xanh của chúng ta. Madagascar, hòn đảo lớn thứ tư thế giới, nằm tách biệt ngoài khơi bờ biển phía đông châu Phi, là một vương quốc sinh học độc nhất vô nhị trên hành tinh. Được hình thành từ hàng triệu năm trước khi tách khỏi lục địa châu Phi, Madagascar đã trở thành một phòng thí nghiệm tiến hóa tự nhiên, nơi các loài động thực vật phát triển theo những cách không nơi nào khác có được. Sự cô lập địa lý này đã tạo điều kiện cho sự đa dạng sinh học bùng nổ, biến Madagascar thành một kho báu thiên nhiên kỳ diệu mà bất kỳ ai yêu thích khám phá cũng đều ao ước được đặt chân tới. Hơn 90% các loài động thực vật ở đây là đặc hữu, nghĩa là chúng không tồn tại ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Từ những loài côn trùng nhỏ bé, các loài chim rực rỡ sắc màu, đến những loài bò sát kỳ lạ, mọi sinh vật đều góp phần tạo nên bức tranh sinh học phong phú và độc đáo của Madagascar. Sự đa dạng này không chỉ là niềm tự hào của người dân bản địa mà còn là tài sản vô giá của toàn nhân loại. Trong số những sinh vật đặc biệt ấy, vườn cáo, biểu tượng của Madagascar, nổi bật với sự đa dạng và thích nghi tuyệt vời. Từ vườn cáo đuôi khoảng tinh nghịch nhảy nhót trên các tán cây, đến ai bí ẩn với ngón tay dài kỳ lạ. Mỗi loài vườn cáo đều có câu chuyện tiến hóa riêng, Sifaka với khả năng nhảy xa như vũ công ballet, hay Indri với tiếng hót vang vọng khắp rừng sâu, tất cả đều minh chứng cho sự sáng tạo không giới hạn của tự nhiên trên hòn đảo này. Không thể nhắc đến Madagascar mà không nói về những hàng cây baobab khổng lồ, sừng sừng như những người khổng lồ canh giữ đất trời. Những thân cây to lớn, hình dáng độc đáo của baobab đã trở thành biểu tượng không thể nhầm lẫn, đại diện cho sức sống mãnh liệt và khả năng thích nghi phi thường của hệ sinh thái nơi đây. Vào mỗi buổi hoàng hôn, ánh nắng vàng rực rỡ phủ lên những thân cây cổ thụ, tạo nên khung cảnh huyền ảo, khiến bất cứ ai cũng phải trầm trồ. Một trong những kho tàng sinh học quý giá nhất của Madagascar là khu rừng nhiệt đới Ranomafana. Đây là nơi trú ngụ của hàng trăm loài động thực vật quý hiếm, trong đó có nhiều loài vườn cáo, tạc kè lá ngụy trang tài tình, cùng vô số loài thực vật và động vật chưa được khám phá hết. Những tán rừng rậm rạp, dòng suối trong vật và lớp sương mù mờ ảo tạo nên một thế giới bí ẩn, nơi sự sống luôn vận động không ngừng. Trong khu rừng ấy, các loài bướm với đôi cánh rực rỡ, ếch xanh nhỏ bé và những loài phong lan quý hiếm cùng tồn tại, tạo nên một hệ sinh thái cân bằng và đa dạng. Mọi loài đều đóng vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn và vòng tuần hoàn của tự nhiên, góp phần duy trì sự ổn định cho cả khu rừng. Tuy nhiên, thiên đường sinh học này đang đối mặt với nhiều thách thức nghiêm trọng. Nạn phá rừng để lấy đất canh tác, khai thác gỗ và săn bắt động vật hoang dã đã khiến diện tích rừng nguyên sinh bị thu hẹp nhanh chóng. Những cánh rừng từng xanh ngát này bị tàn phá, để lại những mảng đất trồng và hệ sinh thái bị xáo trộn nghiêm trọng. Biến đổi khí hậu càng làm tình hình trở nên tồi tệ hơn, với những đợt hạn hán kéo dài, mưa thất thường và nhiệt độ tăng cao, đe dọa sự tồn tại của các loài đặc hữu vốn đã rất mong manh. Nhiều loài động thực vật đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng nếu không có những hành động kịp thời để bảo vệ chúng. Các khu bảo tồn thiên nhiên được thành lập nhằm bảo vệ những vùng đất còn sót lại, là nơi trú ẩn cuối cùng cho nhiều loài quý hiếm. Bên cạnh đó, các chương trình giáo dục cộng đồng đóng vai trò then chốt trong việc nâng cao nhận thức về bảo tồn thiên nhiên. Người dân địa phương, đặc biệt là thế hệ trẻ, được truyền cảm hứng để yêu quý và bảo vệ môi trường sống của mình. Những nỗ lực của các kiểm lâm, nhà khoa học và tổ chức bảo tồn đã góp phần mang lại hy vọng cho sự hồi sinh của thiên nhiên Madagascar, dù con đường phía trước còn nhiều gian nan. Khi đặt chân đến Madagascar, du khách không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên, mà còn cảm nhận sâu sắc về tầm quan trọng của việc bảo vệ sự đa dạng sinh học, tài sản vô giá của nhân loại. Mọi chuyến đi là một cơ hội để học hỏi, để góp phần vào công cuộc bảo tồn và để truyền cảm hứng cho những thế hệ tương lai, cùng chung tay gìn giữ vương quốc của những loài vườn cáo, mãi mãi xanh tươi. Socotra nằm giữa Ấn Độ Dương, nổi bật với cảnh quan siêu thực và hệ thực vật độc đáo. Cây máu rộng với tán lá hình ô và nhựa đỏ tươi là biểu tượng của hòn đảo này, cùng với nhiều loài thực vật đặc hữu khác như cây dưa chuột Socotra và hoa hồng sa mạc. Hơn 1/3 số loài thực vật trên đảo là đặc hữu, có nghĩa là nếu chúng biến mất ở đây, thế giới sẽ không còn cơ hội nhìn thấy chúng nữa. Động vật trên đảo cũng tiến hóa một cách kỳ lạ, thích nghi với khí hậu khắc nghiệt nơi đây. Sinh quan Socotra thay đổi theo mùa, tạo nên một bức tranh đối lập đầy mê hoặc. Hòn đảo này giống như một phòng thí nghiệm tự nhiên khổng lồ, cung cấp manh mối quý giá về sự tiến hóa và khả năng thích nghi của các loài. Tuy nhiên, việc khai thác tài nguyên và biến đổi khí hậu đang đe dọa các loài đặc hữu quý hiếm này. Khám phá Socotra là một hành trình vào một thế giới khác, nơi sức sống và sự sáng tạo của tự nhiên luôn khiến chúng ta phải kinh ngạc.
Komodo, Indonesia. Đây là vùng đất của rồng Komodo, loài bò sát lớn nhất thế giới đó các bạn. Rồng Komodo có thể dài tới 3 mét, nặng hơn 70 kg. Chúng là những kẻ săn mối cực giới với hàm răng sắc nhọn và nọc độc. Ngoài rồng Komodo, trên đảo còn có hươu Timor, chăn, chim cò và nhiều loài động vật nhỏ khác cùng sống hòa thuận trong một hệ sinh thái cân bằng. Sinh quan ở Komodo là sự kết hợp của núi đồi, rừng rậm và những bãi biển cát trắng tinh khôi. Dưới làn nước trong xanh là những rắn san hô đầy màu sắc. Nhờ sự biệt lập, các loài vật ở đây đã phát triển những đặc điểm rất riêng biệt và trở thành chủ đề hấp dẫn cho các nhà khoa học nghiên cứu về sự tiến hóa. Tuy nhiên, cháy rừng, nạn săn bắt và biến đổi khí hậu đang đe dọa sự tồn tại của loài rồng Komodo. Nhờ những nỗ lực bảo tồn, số lượng rồng Komodo đang được duy trì, nhưng tương lai của vùng đất huyền thoại này vẫn rất cần sự hợp tác từ khắp nơi trên thế giới. Lord Howe, nằm giữa đại dương mênh mông của biển Tasman, là một viên ngọc xanh quý giá của nước Úc. Đảo nhỏ này chỉ dài khoảng 11 km và rộng chưa đầy 3 km, nổi bật giữa làn nước trong vắt, được bao quanh bởi những rắn san hô rực rỡ và những bãi biển cát trắng hoang sơ. Từ trên cao nhìn xuống, Lord Howe hiện lên như một bức tranh thiên nhiên hoàn hảo, nơi núi non, rừng rậm và biển cả hòa quyện vào nhau, tạo nên một khung cảnh kỳ vị, tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Lord Howe sở hữu hệ sinh thái đa dạng đáng kinh ngạc, là nơi hội tụ của rừng mưa nhiệt đới, rắn san hô, đầm lầy, bãi cát và núi đá vôi. Mỗi khu vực đều là mái nhà của những loài động thực vật đặc hữu, không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Sự đa dạng này không chỉ tạo nên vẻ đẹp độc đáo cho đảo, mà còn góp phần duy trì sự cân bằng sinh thái mong manh nơi đây. Đặc biệt Lord Howe là thiên đường của các loài chim biển. Mỗi năm, hàng chục ngàn cá thể chim biển quý hiếm như hải âu, nhện biển và chim cốc kéo về đây làm tổ trên các vách đá dựng đứng và bãi cỏ ven biển. Tiếng kêu vang vọng của chúng hòa cùng tiếng sóng biển tạo nên một bản giao hưởng thiên nhiên sống động, khiến bất cứ ai đặt chân đến đây cũng phải ngỡ ngàng trước sự phong phú của đời sống hoang dã. Khi bình minh lên, từng đàn chim biển sai cánh bay lượn trên bầu trời xanh thẳm, tạo nên những vết trắng nổi bật giữa nền biển trời bao la. Bãi biển và bầu trời như được nhuộm màu bởi hàng ngàn đôi cánh, mang lại cảm giác yên bình nhưng cũng đầy sức sống mãnh liệt. Đây là một trong những nơi hiếm hoi trên thế giới mà con người có thể chứng kiến cảnh tượng chim biển sinh sản với quy mô lớn đến vậy. Không chỉ nổi tiếng với các loài chim, Lord Howe còn là quê hương của nhiều loài thực vật đặc hữu. Cổ Kentia, biểu tượng xanh của đảo, mọc thành từng rừng dày đặc, tỏa bóng mát và góp phần giữ gìn đất đai khỏi xói mòn. Loài cổ này còn được xuất khẩu đi khắp thế giới, nhưng chỉ ở Lord Howe, chúng mới phát triển tự nhiên và khỏe mạnh nhất. Xen lẫn giữa những rừng cổ là các loài dương xì cổ đại, một số đã tồn tại từ thời khủng long. Những tán lá xanh mượt phủ sương mù vào buổi sáng sớm, tạo nên khung cảnh huyền bí như trong truyện cổ tích. Khu rừng nguyên sinh này là nơi trú ngụ của nhiều loài động vật nhỏ, côn trùng và chim chóc, góp phần làm giàu thêm cho hệ sinh thái độc đáo của đảo. Một trong những câu chuyện kỳ diệu nhất của Lord Howe là sự trở lại của bồ que khổng lồ, loài côn trùng từng được cho là đã tuyệt chủng sau khi chuột xâm nhập đảo vào đầu thế kỷ 20. Tuy nhiên, vào năm 2011, các nhà khoa học đã phát hiện một quần thể nhỏ còn sót lại trên một mồm đá biệt lập ngoài khơi. Nhờ nỗ lực bảo tồn, bồ que Lord Howe đang dần hồi sinh, trở thành biểu tượng cho sức sống mãnh liệt của thiên nhiên nơi đây. Không chỉ trên cạn, dưới mặt nước, Lord Howe còn sở hữu rắn san hô cực nam của thế giới. Đây là nơi sinh sống của hơn 500 loài cá, hàng trăm loài san hô và vô số sinh vật biển quý hiếm khác. Những rắn san hô đầy màu sắc trải dài dưới làn nước trong xanh là thiên đường cho các thợ lặn và nhà nghiên cứu sinh vật biển. Hệ sinh thái biển phong phú này đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng tự nhiên của đảo. Sự biệt lập về địa lý đã giúp Lord Howe phát triển một hệ sinh thái cân bằng, ít bị tác động bởi con người. Các loài động thực vật ở đây tiến hóa theo cách riêng, tạo nên những đặc điểm độc đáo không nơi nào có được. Chính sự cô lập này đã biến Lord Howe thành một phòng thí nghiệm tự nhiên quý giá cho các nhà khoa học nghiên cứu về tiến hóa và bảo tồn. Tuy nhiên, thiên đường này cũng không tránh khỏi những thách thức. Biến đổi khí hậu toàn cầu đang làm mực nước biển dâng cao, đe dọa các bãi đẻ của chim biển và rắn san hô. Ngoài ra, sự xâm nhập của các loài ngoại lai như chuột, mèo hoang và một số loài thực vật đã từng gây ra những tổn thất nghiêm trọng cho hệ sinh thái bản địa, đẩy nhiều loài động thực vật đến bờ vực tuyệt chủng. Những dấu hiệu của sự suy thoái môi trường từng hiện hữu rõ rệt trên đảo, từ những thân cây bị gặm nhắm đến các rắn san hô bị tay trắng do nhiệt độ nước biển tăng cao. Đã có thời điểm, nhiều người lo ngại rằng Lord Howe sẽ không thể giữ được vẻ đẹp nguyên sơ vốn có, nhưng nhờ các dự án bảo tồn quy mô lớn, Lord Howe đang dần hồi phục sức sống vốn có. Các chương trình loại bỏ loài xâm lấn, phục hồi rừng nguyên sinh và bảo vệ các loài động thực vật bản địa đã mang lại những kết quả tích cực. Đội ngũ các nhà khoa học, tình nguyện viên và cộng đồng địa phương đã chung tay xây dựng lại môi trường sống cho các loài quý hiếm, từng bước khôi phục sự cân bằng sinh thái cho đảo. Để bảo vệ môi trường mong manh này, Lord Howe giới hạn lượng khách du lịch mỗi năm,
chỉ cho phép tối đa 400 người lưu trú cùng lúc trên đảo. Nhờ đó, du khách có thể tận hưởng vẻ đẹp hoang sơ, yên tĩnh mà không làm ảnh hưởng đến hệ sinh thái. Các hoạt động du lịch sinh thái được kiểm soát chặt chẽ, khuyến khích du khách tôn trọng thiên nhiên và tham gia vào các chương trình bảo tồn. Lord Howe là minh chứng sống động cho khả năng phục hồi kỳ diệu của thiên nhiên khi được bảo vệ đúng cách. Đảo không chỉ là nơi trú ngụ của hàng ngàn loài sinh vật quý hiếm, mà còn là biểu tượng cho hy vọng và sự bền bỉ của các hệ sinh thái trước những thử thách của thời đại mới. Đến với Lord Howe, chúng ta không chỉ chiêm ngưỡng vẻ đẹp tuyệt vời của thiên nhiên, mà còn học được bài học quý giá về trách nhiệm bảo vệ môi trường cho các thế hệ tương lai. Năm 1963, giữa bậc đại Tây Dương, Surtsey ra đời từ vụ phun trào núi lửa, minh chứng sống động cho quá trình hình thành và phát triển của sự sống từ con số 0.